Quý khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay với các tin tức quốc tế cập nhật đáng chú ý. Xung đột Nga-Ukraine chính thức bước vào năm thứ hai. Các cuộc giao tranh vẫn tiếp diễn ác liệt tại những điểm nóng. Newsweek mới đây trích dẫn nhận định của các quan chức Mỹ và Ukraine chỉ ra khu vực sẽ là chiến trường tâm điểm của cuộc xung đột trong năm 2023, không phải vùng Donbass mà là bán đảo Crimea. Giữa bối cảnh đó, Tổng thống Volodymyr Zelensky của Ukraine tuyên bố nước này chuẩn bị tấn công bán đảo Crimea, vùng lãnh thổ được coi là thành tựu chính trị lớn nhất của Tổng thống Nga Putin. Mặt khác, phía giới chức Ukraine cũng nói rằng Nga đang phải gấp rút xây dựng hệ thống phòng thủ ở Crimea. Liên quan đến đề xuất giải quyết xung đột Ukraine 12 điểm do Trung Quốc đề xuất, Nga hoan nghênh động thái của Bắc Kinh. Trong khi đó, EU và NATO lại bày tỏ thái độ trái ngược. Cùng lúc Trung Quốc cáo buộc NATO đang khiến thế giới bị bao vây bởi chiến tranh. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ điện đàm với người đồng cấp Nga và Ukraine đánh dấu xung đột tròn một năm. Cũng nhân dịp này, nhiều sự kiện kỷ niệm cũng được tổ chức trên thế giới. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, Trung Quốc nói Mỹ từ chối chia sẻ thông tin về vụ bắn rơi khinh khí cầu. Đệ nhất phu nhân Mỹ đến Kenya, điểm dừng chân thứ hai trong chuyến thăm châu Phi kéo dài 5 ngày. Thổ Nhĩ Kỳ bắt đầu công tác tái thiết sau thảm họa động đất. Ở Colombia, lần đầu tiên tòa án dùng Metaverse để tổ chức phiên điều trần. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hôm nay hãy đến thăm vườn thú ở thành phố Portland, Hoa Kỳ để đắm chìm vào những khoảnh khắc nô đùa giữa trời tuyết của các cư dân nơi đây. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 25 tháng 2. Thưa quý vị, khi xung đột Đông Âu trong một năm, liên tục có những nhận định mới được đưa ra liên quan đến mục tiêu quân sự cuối cùng của Nga và Ukraine, cũng như diễn biến sắp tới của cuộc chiến. Trong đó, tại cuộc họp giữa phái đoàn Mỹ và các quan chức Ukraine hôm 24 tháng 2, thì cả hai bên đã khẳng định bán đảo Crimea là mục tiêu trung tâm trong năm thứ hai của cuộc chiến. Bán đảo Crimea được người Nga xem là một trong những thành tựu chính trị lớn nhất của Tổng thống Vladimir Putin. Một phái đoàn đối ngoại của Mỹ gồm 8 thành viên trong Hội đồng Chính sách Đối ngoại Hoa Kỳ AFPC đã đến thăm thủ đô Kiev vào tháng trước. Newsweek trích dẫn lời ông Herman Pisner Jr., Chủ tịch AFPC nói như sau. Mục tiêu giành lại bán đảo đã được Ukraine công khai từ lâu, nhưng thực tế nhiều người Nga đã đến nhập cư vào Crimea, trong khi đó người Tatar bản địa lại bị trục xuất ra khỏi bán đảo. Ông Pisner nói thêm, tôi nghĩ rằng Crimea là một vùng lãnh thổ mà lực lượng Ukraine có thể lấy lại được. Ông Pisner cùng các thành viên AFPC đã có mặt ở Kiev từ ngày 20 đến 29 tháng 1. Họ đã gặp trực tiếp các nhân vật cấp cao trong chính phủ Ukraine ở nhiều lĩnh vực như quốc phòng, tình báo, năng lượng, cũng như các đại sứ, công dân và nạn nhân trong cuộc chiến. Theo ông Pisner, các cuộc họp trong chuyến thăm thường xuyên bị gián đoạn bởi các cuộc không kích. Các quan chức Ukraine nói với AFPC rằng sau khi Nga tuyên bố sáp nhập bán đảo Crimea vào năm 2014, hầu hết người dân Ukraine đều có cùng quan điểm là cuộc chiến hiện tại sẽ kết thúc với việc khôi phục toàn vẹn chủ quyền cho Ukraine. Ông Pisner chia sẻ thêm, khi tôi ở Crimea vài năm trước, người dân bán đảo cho biết quân đội Nga rồi sẽ đến đây, nhưng họ quyết tâm không đầu hàng trước sự cai trị của Moscow. Đó thực sự là ý chí sắt đá đã có từ trước khi xung đột bùng nổ. Ông Pisner cho biết thêm, các quan chức Ukraine hy vọng sẽ ngăn chặn được các đợt tấn công của Nga và tiến hành phản công vào Crimea. Điều này sẽ giúp Ukraine giành lại được vùng lãnh thổ rộng lớn, đồng thời gây ra bất ổn ở Nga. AFPC lưu ý rằng người dân Ukraine rất quan tâm đến cách người Nga đối xử với công dân Ukraine và người Tatar bản địa ở bán đảo Crimea. Các đại diện của người Tatar lưu vong cho biết Nga muốn loại bỏ hoàn toàn người Tatar ra khỏi bán đảo kể từ khi họ giành lại quyền kiểm soát vào năm 2014. Nhiều người Tatar đã phải chạy trốn đến những nước khác như Georgia và Ireland. Trong khi đó, Tổng thống Volodymyr Zelensky vào cùng ngày cũng có bài phát biểu đáng chú ý về bán đảo Crimea. Cụ thể, nhà lãnh đạo tuyên bố Ukraine đang chuẩn bị một cuộc tấn công giành lại vùng lãnh thổ này. Tại cuộc họp báo nhân ngày xung đột tròn một năm 24 tháng 2, ông Zelensky nói, chúng tôi đang thực hiện các bước của kế hoạch với sự chuẩn bị cả về tinh thần và kỹ thuật. Chúng tôi đang thành lập các đơn vị tấn công mới. Các binh lính thực hiện nhiệm vụ này không chỉ được huấn luyện ở Ukraine mà còn ở các quốc gia khác. Trước đây, Tổng thống Zelensky cũng như nhiều quan chức hàng đầu khác của Ukraine đã nhiều lần nhắc đến việc giành lại toàn bộ các vùng lãnh thổ đã mất
kể cả bán đảo Crimea. Khu vực này gia nhập Nga hồi năm 2014 sau một cuộc trưng cầu dân Ý. Tháng 9 năm ngoái, Nga đã tuyên bố sáp nhập 4 vùng lãnh thổ khác của Ukraine là Donetsk, Luhansk, Zaporizhia và Kherson, cũng sau một cuộc trưng cầu dân Ý. Moscow từng nhiều lần cảnh báo Kiev về toan tính tấn công bán đảo Crimea. Đầu tháng 2, cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev, hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng Bảo an, nói rằng bất kỳ cuộc tấn công nào nhằm vào Crimea đều được coi là một cuộc tấn công trực tiếp vào nước Nga và không thể tránh khỏi đòn đáp trả mạnh mẽ với bất cứ loại vũ khí nào. Trong khi Tổng thống Ukraine tuyên bố họ đang chuẩn bị kế hoạch giành lại bán đảo Crimea, các quan chức quân sự nước này cũng cho biết rằng lực lượng Moscow đang gấp rút tăng cường hàng phòng thủ tại đây. Trên Facebook, Bộ Tổng tham mưu của lực lượng vũ trang Ukraine đăng tải báo cáo cho thấy tại thị trấn Chaplivka thuộc tỉnh Kherson, quân đội Nga đã áp đặt lệnh giới nghiêm ở đây kể từ ngày 23 đến 25 tháng 2, nhằm mục đích vận chuyển thiết bị quân sự đến Crimea để củng cố tuyến phòng thủ. Trong một cuộc thăm dò gần đây của tổ chức Redfield và Winston Strategy, 28% số người được hỏi cho rằng Kiev nên giành lại tất cả lãnh thổ đã mất, kể cả bán đảo Crimea, trước khi tiến hành đàm phán hòa bình. Mặt khác, 46% người được hỏi lại nghĩ rằng Ukraine nên tìm cách khôi phục các vùng lãnh thổ như trước tháng 2 năm 2022, có nghĩa là không bao gồm bán đảo Crimea. Tổng thống Nga Vladimir Putin và các quan chức cấp cao của Nga đã đổ lỗi cuộc chiến ở Ukraine cho chính quyền Tổng thống Zelensky và Mỹ. Moscow cho rằng Washington đang thúc đẩy Ukraine tấn công Crimea. Theo Bộ Tổng tham mưu, người Nga đang tiến hành kiểm tra từng hộ dân ở Nova Kakhovka để xem xét giấy tờ chứng nhận quyền sở hữu nhà của họ. Nếu không có giấy tờ, người Nga sẽ đuổi gia đình đó ra khỏi nhà và quân đội Nga sẽ đến đó đồn trú. Newsweek cho hay, ngày 23 tháng 2, Ukraine đã xâm nhập vào mạng của 2 đài phát thanh Nga trên bán đảo Crimea. Sau đó, một tin nhắn ghi âm của Thiếu tướng Kirilo Budanov, Giám đốc Cục Tình báo Ukraine đã được phát lên. Ông Budanov nói, Ukraine đang lấy lại tất cả lãnh thổ bị chiếm đóng. Donbass và Crimea sẽ mãi mãi về chung một nhà với Ukraine. Vào tháng 1, các quan chức Ukraine đã gặp phái đoàn Mỹ tại Kiev. Tại đây, hai bên đã trao đổi mục tiêu chiến lược trong thời gian tới là bán đảo Crimea. Không chỉ liên quan đến lịch sử, bán đảo này còn là mái nhà của người dân tộc Tatar. Họ vốn có mâu thuẫn với chính quyền Moscow. Hiện Newsweek đã liên hệ với Bộ Quốc phòng Ukraine và Nga để bình luận thêm về thông tin trên. Trung Quốc hôm 24 tháng 2 đã đánh dấu cuộc chiến Đông Âu trong một năm bằng việc công bố đề xuất giải quyết xung đột gồm 12 điểm. Trong các phản ứng ngay sau đó, phương Tây tỏ ra dè dặt trước động thái của Bắc Kinh. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã bác bỏ lộ trình giải quyết xung đột Ukraine do Trung Quốc đề xuất. Bắc Kinh thiếu sự tin cậy. Họ từ chối lên án chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga trên lãnh thổ Ukraine. Vị quan chức nói, đồng thời đề cập đến mối quan hệ chặt chẽ giữa Trung Quốc và Nga. Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC, bà Ursula von der Leyen cũng có phản ứng tương tự. Theo nữ quan chức, lộ trình giải quyết xung đột Ukraine do Trung Quốc đưa ra mơ hồ, không có các hành động cụ thể. Chủ tịch EC đồng thời cho rằng Trung Quốc thực chất là một đồng minh của Nga, mặc dù nước này duy trì quan điểm trung lập đối với các hành động thù địch. Một số quan chức của EU cũng đưa ra nhận định về đề xuất của Trung Quốc. Trong đó, phát ngôn viên của chính phủ Đức, ông Wolfgang Bosner, nhận định lộ trình này thiếu các điểm quan trọng, chẳng hạn yêu cầu Nga rút quân khỏi Ukraine. Trong khi đó, Ba Lan, một trong những quốc gia ủng hộ Ukraine mạnh mẽ nhất, lại có phản ứng tích cực hơn. Tổng thống nước này Andrzej Duda nói đề xuất của Trung Quốc giúp mở ra con đường hướng tới hòa bình. Chúng ta không thể bỏ qua một đối tác tuyệt vời như Trung Quốc. Không giống như các quốc gia phương Tây, Trung Quốc không lên án hoạt động quân sự của Nga ở Ukraine hay áp đặt các hạn chế đối với Moscow. Giới chức Trung Quốc nhiều lần nhấn mạnh lập trường của Bắc Kinh rằng họ muốn tìm ra một giải pháp hòa bình cho các hành động thù địch thay vì thúc đẩy chúng bằng việc vũ trang cho Kiev. Trái ngược với phản ứng của phương Tây, Nga lại bày tỏ sự hoan nghênh đối với đề xuất hòa bình 12 điểm của Trung Quốc cho cuộc xung đột ở Ukraine. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga, bà Maria Zakharova nói, chúng tôi đánh giá cao mong muốn chân thành của Trung Quốc trong nỗ lực giải quyết xung đột ở Ukraine bằng các biện pháp hòa bình. Theo nữ quan chức, Nga đồng tình với quan điểm của Trung Quốc rằng bất kỳ biện pháp trừng phạt nào không do Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua đều là bất hợp pháp và là một công cụ cạnh tranh không lành mạnh. Khi đề cập đến Ukraine, bà Zakharova cho biết Nga sẵn sàng dùng biện pháp chính trị và ngoại giao để đạt các mục đích chiến dịch quân sự, đồng thời đề cập đến các tiêu chí cho một nền hòa bình toàn diện, công bằng và bền vững. Điều này phụ thuộc vào việc phương Tây ngừng cung cấp vũ khí, đưa lính đánh thuê đến Ukraine và chấm dứt các hành động thù địch, đưa Ukraine trở lại lập trường trung lập,
công nhận thực tế mới dựa trên kết quả theo quyền tự quyết của người dân, phi quân sự hóa, phi hạt nhân hóa Ukraine và loại trừ tất cả các mối đe dọa bắt nguồn từ quốc gia này, bà Zakharova diễn giải. Trong khi đó, mới đây, Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc, ông Vasily Nebenzia, tuyên bố chính quyền Moscow chỉ sẵn sàng đàm phán hòa bình để đạt được những mục tiêu quân sự đã đề ra trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Trong cuộc họp của Hội đồng Bảo an, ông Nebenzia nói rằng Nga đã sẵn sàng thương lượng để đạt được các mục tiêu quân sự của mình và sẽ không xem xét đến bất kỳ kịch bản nào khác. Theo Moscow, các mục tiêu chính thức khi phát động cuộc chiến ở Ukraine là phi quân sự và phi hạt nhân hóa khu vực Donbass, gồm hai nhà nước Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng và Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng. Ngoài ra, Moscow còn tuyên bố sáp nhập Zaporizhia và Kherson với lập luận rằng đại đa số người dân ở đó đã bỏ phiếu ủng hộ Nga thông qua cuộc trưng cầu dân ý năm ngoái. Nebenzia khẳng định rằng Nga không có kế hoạch tiêu diệt Ukraine. Ông nói nếu Ukraine ngừng chiến sự, họ sẽ có cơ hội được tái sinh như một quốc gia hòa bình, độc lập và cứu được hàng nghìn sinh mạng. Vị đại sứ lưu ý, cho đến nay Mỹ và phương Tây chỉ khiến tình hình ở Ukraine ngày càng trở nên tồi tệ bằng cách bơm vũ khí. Họ đã khiến Nga không còn lựa chọn nào khác ngoài việc thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt để loại bỏ mối đe dọa đang nổi lên từ lãnh thổ Ukraine. Đồng thời, Nebenzia ca ngợi những nỗ lực của Bắc Kinh nhằm chấm dứt cuộc xung đột đang diễn ra. Chuyển sang diễn biến đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Tiếp tục những bất đồng xung quanh cuộc chiến giữa Nga và Ukraine, Bộ Ngoại giao Trung Quốc vừa tuyên bố rằng thế giới sẽ còn bị bao vây bởi chiến tranh và bất ổn địa chính trị, do NATO vẫn tiếp tục hành xử như thời kỳ chiến tranh lạnh. Trong cuộc họp báo tại Bắc Kinh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Uông Văn Bân khẳng định bám vào tâm lý chiến tranh lạnh sẽ dẫn đến đối đầu. Chiến tranh lạnh đã kết thúc hơn 3 thập kỷ và bức tường Berlin đã sụp đổ, nhưng hàng rào ý thức hệ và định kiến lại không mất đi. Trước đó, Trung Quốc đã công bố kế hoạch 12 điểm nhằm chấm dứt cuộc chiến ở Ukraine. Ông Uông lưu ý rằng NATO được thành lập vào năm 1949 để tạo ra một tập thể chống lại Liên bang Xô Viết. Ông nói, khối quân sự phương Tây thậm chí không ngừng tìm cách mở rộng phạm vi, đồng thời gây căng thẳng cho khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Trung Quốc đã duy trì thái độ trung lập đối với cuộc khủng hoảng Ukraine, bất chấp áp lực mạnh mẽ từ Hoa Kỳ và các đồng minh NATO. Ngày 23 tháng 2, Bộ trưởng Ngân khố Hoa Kỳ Janet Yellen đã cảnh báo Bắc Kinh sẽ phải đối mặt với hậu quả nghiêm trọng nếu giúp Nga trốn tránh các lệnh trừng phạt. Tân Hoa Xã dẫn thông báo của Văn phòng Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cho biết, nhà lãnh đạo đã có cuộc điện đàm với cả người đồng cấp Nga và Ukraine hôm 24 tháng 2, ngày cuộc chiến Đông Âu tròn một năm. Trong các cuộc điện đàm, Tổng thống Erdogan đã thảo luận với Tổng thống Putin của Nga và Tổng thống Zelensky của Ukraine về những diễn biến mới nhất của cuộc xung đột, đồng thời tái cam kết Thổ Nhĩ Kỳ luôn sẵn sàng cho bất kỳ sự hỗ trợ nào để đạt được lệnh ngừng bắn và đàm phán hòa bình giữa hai nước. Riêng đối với nhà lãnh đạo Nga, Tổng thống Erdogan bày tỏ mong muốn về việc gia hạn thỏa thuận ngũ cốc đã đạt được ở Istanbul hồi tháng 7 năm ngoái và nhấn mạnh rằng Thổ Nhĩ Kỳ sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi cho việc này bằng mọi cách có thể. Ngoài ra, Tổng thống Erdogan cũng cảm ơn hai nhà lãnh đạo vì sự đoàn kết sau thảm họa động đất tàn phá Thổ Nhĩ Kỳ hồi đầu tháng 2. Thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc do Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hợp Quốc làm trung gian được Nga và Ukraine ký kết vào ngày 22 tháng 7 năm 2022 trong nỗ lực đảm bảo nguồn cung trên toàn cầu. Thỏa thuận hết hạn vào hồi 19 tháng 11 và được gia hạn thêm 120 ngày. Cũng trong ngày 24 tháng 2, hàng loạt sự kiện đã diễn ra khắp châu Âu, nêu cao tinh thần ủng hộ Ukraine nhân kỷ niệm một năm Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở quốc gia láng giềng. Tại Georgia, sự kiện mang tên Ánh sáng sẽ chiến thắng bóng tối được tổ chức, quy tụ hàng nghìn người dân địa phương, người tị nạn Ukraine và cả người Nga. Một người dân Ukraine tên Alinoa đến từ thành phố cảng Odessa của Ukraine nói, tôi ở đây để bày tỏ sự cảm kích đối với người dân Georgia, những người đã chào đón, giúp đỡ, chia sẻ chúng tôi những mẩu bánh mì. Họ quyên góp viện trợ nhân đạo và chăm sóc chúng tôi. Cùng ngày, 10.000 người ở Đức đã tham gia cuộc diễu hành với điểm kết thúc tại cổng Brandenburg, thủ đô Berlin, nơi được thắp sáng với hai màu vàng và xanh lam của quốc kỳ Ukraine. Các nhà tổ chức còn trình chiếu bài phát biểu của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, nhà lãnh đạo cảm ơn người dân Ukraine và toàn thể người dân châu Âu vì sự ủng hộ kiên trì của họ nhân kỷ niệm xung đột tròn một năm, đồng thời hứa hẹn một chiến thắng ở phía trước. Trong khi đó, tại Hy Lạp, hàng trăm người tị nạn và nhập cư Ukraine trong trang phục truyền thống đã tổ chức lễ kỷ niệm đánh dấu một năm kể từ khi Nga triển khai chiến dịch quân sự ở đất nước của họ.
Đám đông tuần hành qua trung tâm thủ đô Athens với một lá cờ Ukraine khổng lồ dài vài mét. Họ ngân nga những bài hát truyền thống và dành 1 phút mặc niệm cho các nạn nhân cuộc xung đột. Một số trong họ đã rơi nước mắt. Một bà mẹ 35 tuổi tên Natalia Kolesnikova đã chạy trốn khỏi Ukraine đến Hy Lạp cùng với con trai 4 tuổi và mẹ già. Cô bày tỏ sự lo lắng khi chồng, anh trai, chú và em trai của cô vẫn còn ở Ukraine. Người phụ nữ tin rằng chiến tranh sẽ sớm kết thúc. Theo cơ quan tị nạn của Liên Hợp Quốc, tính từ ngày 24 tháng 2, cách đây 1 năm trước, hơn 8 triệu người Ukraine đã phải rời đất nước để chạy trốn khỏi các cuộc giao tranh, gây ra cuộc khủng hoảng tị nạn lớn nhất châu Âu sau Thế chiến II. Bên cạnh những cuộc tuần hành ủng hộ Ukraine, hai màu vàng và xanh làm chủ đạo của quốc kỳ Ukraine cũng đã xuất hiện trên những công trình kiến trúc mang tính biểu tượng của thế giới để đánh dấu cột mốc cho 1 năm diễn ra chiến sự tại Ukraine. Các đồng minh Ukraine trên khắp thế giới đã thắp sáng các công trình kiến trúc mang tính biểu tượng để đánh dấu cột mốc 1 năm và thể hiện sự ủng hộ dành cho Kiev. Tòa tháp Eiffel, biểu tượng của thủ đô Paris, nước Pháp, được thắp sáng bằng 2 màu vàng và xanh da trời. Còn tại thủ đô Bruxelles của Bỉ, các tòa nhà trụ sở Liên minh châu Âu, bao gồm tòa nhà nghị viện và Ủy ban châu Âu, cũng được phủ lên màu quốc kỳ Ukraine từ tối ngày thứ Năm. Ở châu Đại Dương, những mái vòm cánh buồm của nhà hát opera ở Sydney, Australia đã chuyển sang dải màu vàng và xanh da trời, thể hiện sự ủng hộ dành cho người dân Ukraine. Ngày 24 tháng 2 đánh dấu cột mốc 1 năm Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Đây cũng là cuộc tiến quân lớn nhất của một quốc gia nhằm vào một quốc gia khác ở châu Âu kể từ Thế chiến thứ hai. Ở Ukraine, hôm 24 tháng 2, rất đông người dân địa phương đã tham dự một thánh lễ cầu cho các nạn nhân đã qua đời trong cuộc tấn công của quân đội Nga vào Kharkiv, một trong những thành phố bị pháo kích nặng nề nhất cả nước, kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt cách đây 1 năm. Người dân Ukraine đã đến nhà thờ Chính thống giáo ở Kharkiv bày tỏ lòng thành kính, tiếc thương đến thân nhân và những người đã qua đời tại Kharkiv, cũng như nhiều thành phố khác trên cả nước. Buổi lễ đánh dấu cột mốc 1 năm kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine ngày 24 tháng 2 năm 2022. Đây là thời điểm tâm hồn chúng tôi lắng đọng, bày tỏ những nỗi đau khi nhìn vào tình cảnh đất nước và số phận của người dân Ukraine, cùng với niềm tự hào về truyền thống và tinh thần anh dũng của dân tộc này. Tham dự thánh lễ tại nhà thờ thần học Saint John còn có chuẩn tướng Oleksandr Superkhov. Ông khẳng định Ukraine đã vượt qua 365 ngày đen tối vừa qua với sự kiên cường và lòng yêu nước. Chúng tôi có niềm tin vào chiến thắng, rồi cuối cùng hòa bình sẽ trở lại. Tôi thầm cầu nguyện điều đó đến sớm hơn để vơi đi những nỗi đau. Chúng tôi nguyện làm tất cả vì điều đó. Trong khi đó, trước khi cuộc xung đột tròn 1 năm, Nga đã tổ chức lễ hòa nhạc quy mô lớn tại sân vận động Luzhniki ở thủ đô Moscow để tôn vinh những người phục vụ trong lực lượng vũ trang nước này. Tại đây, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã có bài phát biểu trước đông đảo người dân Nga. Theo ghi nhận của phóng viên Reuters, thì những người Nga đã chăm chú lắng nghe Tổng thống Putin phát biểu và thể hiện niềm tin vào khả năng lãnh đạo của ông. Bà Maria Yakovleva, một trong những người có mặt tại sân vận động Luzhniki, chia sẻ bài phát biểu của Tổng thống Putin như liều thuốc trấn an giúp chúng tôi bình tĩnh lại. Tôi lắng nghe ông ấy và tin rằng mọi chuyện sẽ tốt đẹp. Ít nhất đối với tôi, ông ấy giống như một người cha. Đó là cảm nhận của tôi. Trong khi đó, một người khác cũng tham gia lễ hòa nhạc cho biết ông tin rằng đất nước Nga đang đi đúng hướng với chiến thắng và sự thống nhất đang chờ ở phía trước. Trong bài phát biểu, Tổng thống Putin đã ca ngợi những người lính Nga đang chiến đấu ở Ukraine. Ông nói rằng họ đang bảo vệ Tổ quốc. Cùng chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý khác trên thế giới. Hôm 24 tháng 2, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết Mỹ đã từ chối trả lời khi Bắc Kinh yêu cầu nước này chia sẻ thông tin về khinh khí cầu đã bị bắn rơi ở bờ biển Nam Carolina hồi đầu tháng 2. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân nói trong một cuộc họp báo rằng Mỹ đã thu thập các mảnh vỡ của khinh khí cầu Trung Quốc và phân tích chúng, nhưng họ làm điều đó một mình và lén lút. Ông Uông cho biết ngay từ đầu, Trung Quốc đã yêu cầu Mỹ thông báo tiến độ qua các kênh lãnh sự, nhưng Washington từ chối trả lời. Hồi đầu tháng 2, một khinh khí cầu của Trung Quốc đã bay vào lãnh hải của Mỹ ở biển Nam Carolina. Mỹ cáo buộc đây là thiết bị do thám của Trung Quốc và bắn hạ. Bắc Kinh tuyên bố vụ việc chỉ là sự cố và cho rằng Mỹ đang phản ứng thái quá.
Sau khi thu hồi các mảnh vỡ của khinh khí cầu Trung Quốc, Mỹ cho biết phòng thí nghiệm của Cục Điều tra Liên bang Virginia đang phân tích chúng để khai thác hoạt động phản gián. Cả Bộ Ngoại giao Mỹ và Lầu Năm Góc đều cho biết đã liên hệ với Trung Quốc sau khi bắn hạ khinh khí cầu, nhằm duy trì các đường dây liên lạc. Ngược lại, Bộ Quốc phòng Trung Quốc sau đó cho hay, họ đã từng từ chối điện đàm với Lầu Năm Góc vì Washington đã không tạo ra bầu không khí thích hợp. Cũng trong ngày 24 tháng 2, đệ nhất phu nhân Mỹ Jill Biden đã đến Kenya, điểm dừng chân thứ hai và cũng là cuối cùng trong chuyến thăm châu Phi kéo dài 5 ngày của bà. Thông tin được Reuters đăng tải. Bà Biden cùng với cháu gái Naomi Biden đã được đệ nhất phu nhân Kenya Rachel Ruto chào đón nồng nhiệt tại sân bay quốc tế Jomo Kenyatta. Theo kế hoạch, hai đệ nhất phu nhân sẽ có cuộc thảo luận riêng. Ngoài ra, bà Biden cũng tham gia các hoạt động khác nhằm nâng cao nhận thức và quan tâm đối với quyền phụ nữ, cũng như đợt hạn hán tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ ở vùng sừng châu Phi, vốn đẩy hơn 20 triệu người vào tình trạng thiếu lương thực trầm trọng. Đây là chuyến thăm tới lục địa đen đầu tiên của bà Biden trên cương vị đệ nhất phu nhân Mỹ. Trong điểm dừng chân trước đó, bà đã đến thăm Cộng hòa Namibia trong 2 ngày 22 và 23 tháng 2. Cuối tuần này, cuộc tổng tuyển cử Nigeria sẽ diễn ra trong bối cảnh các xung đột vũ trang vẫn tiếp diễn ở vùng Đông Bắc, cùng tình trạng lạm phát, bất ổn xã hội đẩy người dân vào trạng thái tâm lý hoang mang. Nhiều lãnh đạo tôn giáo chức sắc đã tích cực cầu nguyện để cuộc bầu cử diễn ra công bằng và thuận lợi. Tại khu dân cư nghèo ở Makoko, Nigeria, nơi hàng chục nghìn người sống tạm bợ trong những túp lều trên vùng đầm phá, các chức sắc tôn giáo trong trang phục trắng đã đến nhà thờ từ sáng thứ Sáu, cùng nhau cầu nguyện để cuộc bầu cử sắp tới diễn ra công bằng, thành công tốt đẹp. Ở bang Yola, phía đông bắc Nigeria, ứng cử viên Tổng thống Atiku Abubakar đã tham gia một buổi lễ tại Thánh đường Hồi giáo, cùng các tư thế cầu nguyện cho cuộc bầu cử sắp diễn ra. Chúng tôi cầu xin lòng Chúa thương xót cho đất nước Nigeria. Xin Ngài soi sáng để các cử tri bầu được người tài giỏi lãnh đạo đất nước vượt qua những khó khăn. Người dân hy vọng cuộc bầu cử sẽ diễn ra công bằng, hòa bình và nhận được nhiều sự đồng thuận. Tôn giáo là một phần quan trọng trong đời sống tinh thần của người dân Nigeria, quốc gia Tây Phi hơn 200 triệu dân, trong đó khoảng một nửa theo đạo Thiên Chúa và nửa còn lại theo đạo Hồi. Tình trạng an ninh mất kiểm soát đang trở thành nỗi lo cho các cử tri. Những người sẽ bầu ra các nhà lập pháp mới và người kế nhiệm Tổng thống Muhammadu Buhari, chính khách 80 tuổi sẽ không được tái tranh cử sau khi kết thúc 8 năm nhiệm kỳ. Mới đây, một chỉ huy hàng đầu của lực lượng vệ binh cách mạng Iran, IRGC, cho biết nước này đã phát triển thành công một tên lửa hành trình Power mới có tầm bắn lên đến 1.650 km. Theo Reuters, đây là một động thái có thể khiến phương Tây lo ngại trong bối cảnh có nhiều bằng chứng cho thấy Nga sử dụng máy bay của Iran trong cuộc xung đột ở Ukraine. Phát biểu trên truyền hình, Chuẩn tướng Amirali Hajizadeh, người đứng đầu lực lượng hàng không thuộc IRGC nêu rõ, tên lửa hành trình với tầm bắn 1.650 km đã được chúng tôi thêm vào kho vũ khí tên lửa của quốc gia. Đài truyền hình Iran đồng thời phát những hình ảnh đầu tiên của tên lửa hành trình Pave mới khi vị tướng đề cập đến vũ khí này. Theo tư lệnh Hajizadeh, họ đã giảm 1/4 trọng lượng tên lửa, cũng như giảm 6 lần thời gian chuẩn bị phóng. Thời gian qua, Iran đã mở rộng chương trình phát triển tên lửa, đặc biệt là tên lửa đạn đạo, bất chấp sự phản đối của Mỹ và thái độ lo ngại của các nước châu Âu. Tehran cho biết chương trình hoàn toàn mang tính chất phòng thủ và răn đe. Cùng chuyển sang các tin tức xã hội đáng chú ý khác, một quan chức chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ hôm 24 tháng 2 cho biết họ đã bắt đầu công tác tái thiết sau thảm họa trận động đất kinh hoàng hồi đầu tháng. Theo kế hoạch ban đầu, Thổ Nhĩ Kỳ sẽ xây dựng 200.000 căn hộ và 70.000 ngôi nhà với kinh phí ít nhất 15 tỷ đô la Mỹ. Ngân hàng lớn nhất nước Mỹ JP Morgan Chase ước tính công tác tái thiết ở Thổ Nhĩ Kỳ có thể tiêu tốn đến 25 tỷ đô la Mỹ. Theo giới chức Thổ Nhĩ Kỳ, thảm họa động đất hôm 6 tháng 2 vừa qua đã làm sập 164.000 tòa nhà với tổng hơn 530.000 căn hộ ở nước này. Tổng thống Erdogan cam kết chính phủ sẽ xây dựng lại nhà ở cho những người dân bị ảnh hưởng trong vòng 1 năm. Cũng trong ngày 24 tháng 2, Cơ quan ứng phó thảm họa khẩn cấp Thổ Nhĩ Kỳ cho biết số người chết ở nước này do động đất đã tăng lên 44.200 người, trong khi hàng triệu người bị đẩy vào cảnh màn trời chiếu đất. Ở quốc gia láng giềng Syria, số người chết vì động đất cho đến nay đã tăng hơn 5.900 người. Mới đây, một tòa án ở Colombia đã thử nghiệm mở phiên tòa xét xử đầu tiên bằng nền tảng công nghệ Metaverse. Các nhà chức trách nói với Reuters rằng họ hy vọng sẽ có thêm các phiên điều trần bằng thực tế ảo trong tương lai.
Tòa án hành chính ở tỉnh Magdalena, miền Bắc Colombia đã tổ chức phiên điều trần kéo dài 2 tiếng để xử một vụ tranh chấp giao thông. Các đương sự đã xuất hiện dưới dạng hình đại diện trong vòng xử án ảo. Hình ảnh đại diện của thẩm phán Maria Quinones Triana được mặc áo choàng pháp lý màu đen. Colombia là một trong những nước đầu tiên trên thế giới thử nghiệm xử án bằng thực tế ảo Metaverse. Metaverse thực sự tuyệt vời, nền tảng này cho phép chúng tôi tiến gần hơn với đương sự. Trong khi đó, với những ứng dụng khác như Zoom, khi mọi người tắt máy ảnh đi, chúng ta không thể biết họ đang làm gì. Theo Reuters, các phiên điều trần pháp lý đang ngày càng chuyển dần sang hình thức trực tuyến thông qua các ứng dụng như Zoom hay Google Meet, nhưng rất ít nơi chịu thử nghiệm với Metaverse. Hiện các gã khổng lồ công nghệ như Meta và Microsoft đang chạy đua để xây dựng các nền tảng thực tế ảo của họ. Ban đầu có nhiều ý kiến chế giễu phiên điều trần qua siêu thực tế ảo vì những hình ảnh đại diện rườm rà và rắc rối. Tuy nhiên, phiên xử lý tranh chấp ở Colombia được phát sóng trực tuyến trên YouTube đã diễn ra khá suôn sẻ. Thẩm phán Quinones nhấn mạnh việc phiên điều trần trên Metaverse vẫn phù hợp với hiến pháp, nhưng hiện tại có nhiều người không ủng hộ hình thức này. Vừa qua, một nguồn thạo tin nói với đài CBS rằng ngân hàng lớn nhất nước Mỹ JP Morgan Chase đang cấm nhân viên sử dụng công cụ trí tuệ nhân tạo ChatGPT gây bão toàn cầu trong vài tháng qua. Trước đó, Bloomberg đưa tin quyền truy cập vào ChatGPT phù hợp với chính sách của JP Morgan, nhưng ngân hàng này lại hạn chế phần mềm ở công ty và không cho phép nhân viên sử dụng phần mềm cho các nhiệm vụ liên quan đến công việc. Người lao động trong nhiều lĩnh vực đang ngày càng chuyển dần sang sử dụng ChatGPT để viết ra nhiều thứ như tài liệu quảng cáo, email, bài phát biểu và danh sách bất động sản. Trong khi đó, các bác sĩ cũng sử dụng phần mềm này cho mục đích nghiên cứu. Một số trường công lập ở New York đã cấm học sinh sử dụng ChatGPT do lo ngại xảy ra tình trạng gian lận. Hiện cả JP Morgan và OpenAI, nhà phát triển của ChatGPT, chưa đưa ra phản hồi về thông tin trên. Cũng ở Mỹ, cơn bão mùa đông đang càn quét nhiều tiểu bang của nước này. Tại Oregon, tuyết rơi dày khiến cho nhiều cơ sở tạm ngưng hoạt động, trong đó có vườn thú thành phố Portland. Nhưng cư dân nơi đây thì lại có một ngày vui chơi lý thú. Các loài động vật ưa lạnh ở vườn thú thành phố Portland, bang Oregon đã có một ngày vui chơi giữa trời tuyết. Cơn bão mùa đông diễn biến xấu khiến nơi đây tạm ngừng đón khách và các cư dân được dịp thoải mái nô đùa. Những con gấu Bắc Cực và rái cá lăn lộn trên nền tuyết trắng và tỏ ra vô cùng thích thú. Đầu tuần này, cơn bão mùa đông ở Mỹ đã đổ một lớp tuyết dày hơn 27 cm xuống khu vực Portland. Vườn thú thành phố, nơi sinh sống của hơn 2.500 loài động vật, đã thông báo tạm ngưng hoạt động hôm thứ Năm vì thời tiết xấu. Trên khắp cả nước, hơn 900.000 hộ dân bị mất điện và hàng nghìn chuyến bay đã bị hoãn khi bão tuyết càn quét khu vực Washington DC, đi dọc bờ Tây cho đến New England. Những hình ảnh tại vườn thú tại thành phố Portland vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.